Kìa chú là chú ếch con có hai là hai mắt tròn. Chú ngồi học bài một mình bên hố bom cạnh vườn xoan. Bao con cá trê non cùng bao cô cá rô giòn, tung tăng chiếc vây son nhịp theo tiếng ếch vang giòn. Kìa chú là chú ếch con bé ngoan là ngoan nhất nhà. Chú học thuộc bài xong rồi chú hát thi cùng hòa mi. Bao nhiêu chú chim gì cùng bao cô cá rô phi, nghe tiếng hát mê ly cùng vui thích chí cười khi. Con gì đây? Con gà trống. Rooster. Con gà gáy lê sang rồi ai ơi, gà gáy tê lê sang rồi ai ơi. Nắng sớm lên rồi dậy đi nương ơi ai này ai ơi. Rừng và nương xanh đã sang rồi ai ơi. Con gì đây? Hươu cao cổ. Giraffe. Con chi cao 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 cố cao, đó là con gì? Con yêu cao cao cố đố ai cao bằng. Từng đàn trông nhau sống vui trừ khi gặp nguy đó phi, lao nhanh như bay lêu nghêu một bầy hiêu hiền. Dẫn sức con yêu cao cao đố ai cao bằng. Con chi cao cao cố đó là con gì? Con yêu cao cao đố ai cao bằng. Con gì đây? Con lợn. Pig. Mẹ mua cho em heo đất y o. Ngày hôm nay em vui lắm, cầm heo trên tay em ngắm y o. Làm sao cho heo mau lớn y o. Heo không đòi ăn cơm, heo không đòi ăn cám, heo chỉ cần em bé trên tay ầu ơ. Em không thèm mua kem, em không thèm mua bánh, em để dành cho heo, em để dành heo đất 200 mỗi ngày. Con gì đây? Con cá. Fish. Hai bơi xinh xinh, cá vàng bơi trong bể nước, ngoi lên lặn xuống, cá vàng múa tung tăng. Hai bơi xinh xinh, sao mà bơi nhanh thế? Cá vàng bắt bọ gậy nên đuổi theo rất nhanh. Cá vàng bắt bọ gậy cho nước thêm sạch trong. Hai bơi xinh xinh, cá vàng bơi trong bể nước, ngoi lên lặn xuống, cá vàng múa tung tăng. Hai bơi xinh xinh, sao mà bơi nhanh thế? Cá vàng tới bọ gậy nên đuổi theo rất nhanh. Cá vàng bắt bọ gậy cho nước thêm sạch trong. Con gì đây? Con bướm. Butterfly. Kìa con bướm vàng, kìa con bướm vàng, xòe đôi cánh, bướm bướm bay 2-3 vòng, bướm bướm bay 2-3 vòng,
Con gì đây? Con ếch. Frog. Kìa chú là chú ếch con có hai mắt tròn. Chú ngồi học bài một mình bên hố bom cạnh vườn xoan. Bao con cá trê non cùng bao cô cá rô giòn, tung tăng chiếc vây son nhịp theo tiếng ếch vang giòn. Kìa chú là chú ếch con bé ngoan là ngoan nhất nhà. Chú học thuộc bài xong rồi chú hát thi cùng hòa mi. Bao nhiêu chú chim gì cùng bao cô cá rô phi, nghe tiếng hát mê ly cùng vui thích chí cười khi. Con gì đây? Con gà trống. Rooster. Con gà gáy lê sang rồi ai ơi, gà gáy tê lê sang rồi ai ơi. Nắng sớm lên rồi dậy đi nương ơi ai này ai ơi. Rừng và nương xanh đã sang rồi ai ơi. Con gì đây? Hươu cao cổ. Giraffe. Con chi cao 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 cố cao, đó là con gì? Con yêu cao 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 cố cao, đố ai cao bằng. Từng đàn trông nhau sống vui trừ khi gặp nguy đó phi, lao nhanh như bay lêu nghêu một bầy hiêu hiền. Dẫn sức con yêu cao cố cao, đố ai cao bằng. Con chi cao cao cố đó là con gì? Con yêu cao cao cố cao, đố ai cao bằng. Con gì đây? Con lợn. Pig. Mẹ mua cho em heo đất y o. Ngày hôm nay em vui lắm, cầm heo trên tay em ngắm y o. Làm sao cho heo mau lớn, làm sao cho heo mau lớn y o. Heo không đòi ăn cơm, heo không đòi ăn cám, heo chỉ cần em bé trên tay ầu ơ. Em không thèm mua kem, em không thèm mua bánh, em để dành cho heo, em để dành heo đất 200 mỗi ngày. Con gì đây? Con cá. Con cá. Fish. Hai bơi xinh xinh, cá vàng bơi trong bể nước, ngoi lên lặn xuống, cá vàng múa tung tăng. Hai bơi xinh xinh, sao mà bơi nhanh thế? Cá vàng bắt bọ gậy nên đuổi theo rất nhanh. Cá vàng bắt bọ gậy cho nước thêm sạch trong. Hai bơi xinh xinh, cá vàng bơi trong bể nước, ngoi lên lặn xuống, cá vàng múa tung tăng. Hai bơi xinh xinh, sao mà bơi nhanh thế? Cá vàng thấy bọ gậy nên đuổi theo rất nhanh. Cá vàng bắt bọ gậy cho nước thêm sạch trong. Con gì đây? Con bướm. Con bướm. Butterfly. Kìa
con